Vua sư tử đen tối hơn các bạn nghĩ rất nhiều. Simba và Nala trong bộ phim Lion King thực chất có mối quan hệ ruột thịt với nhau. Trong tự nhiên, một đàn sư tử chỉ có duy nhất một con đực đầu đàn và nó sẽ chịu trách nhiệm phối giống cho toàn bộ những con sư tử cái trong đàn của nó. Vậy nên có khả năng rất cao Simba và Nala là anh em cùng cha khác mẹ. Điều này khiến cảnh phim hai bọn họ ân ái trở nên đen tối vô cùng.